Chào tất cả quý vị và các bạn đã trở lại với kênh Món Ngon Tại Nhà. Thì hôm nay kênh Món Ngon Tại Nhà sẽ chia sẻ cho tất cả quý vị và các bạn một cái món gỏi chay từ mì căn và salad, hay còn gọi là mì căn trộn salad. Một cái món gỏi rất là đơn giản, các bạn có thể làm để dùng để là một trong những cái món chay để chúng ta đãi tiệc, hoặc là một trong những cái món ăn mỗi ngày rất là thơm ngon. Đây là mì căn nè quý vị, hay người ta còn gọi là ruột heo chay. Khi mà mình trộn chung với salad sẽ tạo nên một cái hương vị nó rất là mới, chúng ta sẽ ăn nó sẽ đỡ ngán lắm quý vị. Đây là thành phẩm của mình vừa làm xong, mì căn trộn salad. Thì làm thế nào để mì căn của mình nó vừa ăn, cũng như là cái nước để mình trộn gỏi salad nó như thế nào, thì mời tất cả quý vị các bạn cùng vào bếp thực hiện cùng mình. Rồi, bây giờ kênh Món Ngon Tại Nhà sẽ chia sẻ những cái nguyên liệu cơ bản nhất để tất cả quý vị các bạn có thể mua. Đó là mình chuẩn bị 3 cây mì căn, 2 trái cà chua, rồi củ hành tím, ớt, ngò gai quý vị, ngò gai cho 3-4 lá là được rồi quý vị. Đó, nhiêu là chúng ta đủ rồi. Về salad thì quý vị có thể dùng salad thông thường, hoặc là dùng salad nó một cái bắp vậy nè quý vị. Salad này cũng rất là ngon và bổ dưỡng. Hôm nay mình sẽ sử dụng một cái bắp salad với 3 cọng mì căn. Bên cạnh đó mọi người cũng chuẩn bị cho mình đó là hạt nêm chay từ nấm, bột ngọt, đường và mè. Mè này mình đã rang lên sẵn rồi quý vị. Bên cạnh đó thì quý vị cũng chuẩn bị cho mình đó là nước mắm chay nè, giấm, dầu mè cũng như là dầu ăn để chúng ta làm cái món mì căn trộn salad. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu thực hiện. Trước tiên thì salad mua về các bạn phải rửa thật sạch với nước muối. Nước muối thì mình cho vào một ít salad, rồi ngò gai, rồi nói chung là rau á, mình bỏ một xíu muối vô thì mình rửa. Viên salad này nó có một bắp như này nè, thì mình sẽ tách ra từng lá quý vị. Mình rửa cho nó sạch với nước muối, chứ mình ngâm khoảng 5-10 phút quý vị. Đó, mình sẽ ngâm ở đây, rồi chút xíu mình rửa lại với nước sạch khoảng 4-5 nước chứ quý vị. Sau khi mà quý vị rửa xong với nước sạch khoảng 4-5 nước thì chúng ta sẽ để vô một cái rổ cho nó khô nha quý vị. Đó, để cho nó khô nước. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt một cái chảo lên để chúng ta xử lý cái phần mì căn. Sau khi mà chảo mình nó nóng lên thì quý vị cho dầu vào, cho cái lượng dầu vừa đủ để chúng ta chiên 3 cây mì căn. Đừng có ít quá mà cũng nhiều quá thì nó hơi lãng phí quý vị. Mình thấy để nó vừa vừa với 3 cây mì căn mình là được. Bây giờ mình chiên nha, mình chiên với lửa trung bình nha quý vị. Nó rất là mau vàng nên quý vị lúc mà chúng ta chiên á, chúng ta phải canh lửa nè, lửa trung bình, với chúng ta phải đảo cho nó đều cái phần mì căn này ra. Nếu quý vị mà để canh lửa mà nó lớn quá nó sẽ dễ bị cháy lắm. Đó, mì căn mình chiên cho nó lửa vừa vừa rồi nè. Đó, chúng ta đảo đều cho nó vàng đều hết tất cả các mặt quý vị. Đôi khi lửa nó không có đều á, chúng ta phải đảo qua đảo lại. Đó, chở bề cho nó vàng hết đều thì cái món này chúng ta làm ăn á, nó sẽ rất là ngon. Mì căn ở ngoài nó giòn giòn nhưng mà ở trong nó còn mềm mềm quý vị. Đó, chút xíu chúng ta trụng rỗi á, ăn nó rất là ngon. 3 cây mì căn là được một dĩa rồi đó quý vị. Khi mà mì căn mình nó vàng đều như nha quý vị. Đó, quý vị xem nè, nó vàng đều các mặt như vậy nè, thì mình sẽ lấy nó ra. Trong khi chảo mình nó còn nóng. Đó thì chúng ta để đó đi, chúng ta sắc, đáng lẽ cái này mình sắc trước đó quý vị, nhưng mà mình để đây, mình sắc sau cũng được. Cái đây là củ hành tím. Đó, củ hành tím thì mình băm ra, mình băm ra cho nó thiệt là nhuyễn quý vị. Nè quý vị xem nè, nó nhuyễn như vậy là được. Thay vì quý vị sử dụng gốc hành cũng được, gốc hành bao rô hay là tỏi cũng được, thì mình sử dụng hành tím. Và bên cạnh đó thì mình cũng băm ớt ra luôn. Ớt thì mình cũng băm nhuyễn ra. Quý vị muốn ăn cay nữa thì chúng ta có thể thêm ớt nha. Còn không ăn cay thì chúng ta sử dụng một cái loại ớt khác.
Rồi lúc mà dầu của mình á, lúc chiên xong á thì mình chừa lại khoảng 2-3 muỗng dầu thôi quý vị. Chúng ta chắc ra chừa lại 2-3 muỗng dầu. Rồi chúng ta lúc dầu còn nóng nè, chúng ta sẽ khử cái phần của hành tím cũng như là ớt. Cái mùi nó bốc lên rất là thơm quý vị. Chúng ta vừa nấu gì nè, chúng ta khử nó mùi lên rất là thơm. Sau đó chúng ta tắt bếp đi, hoặc là để lửa thiệt nhỏ. Và chúng ta cho nước mắm vào, cho 1 muỗng nước mắm, nửa muỗng hạt nêm chay từ nấm nha quý vị. Đó là tiếp tục là mình cho vào nước ở đây là nước đun sôi để nguội, mình cho 3 muỗng nha quý vị. Đó, sau đó thì chúng ta sẽ bắt lửa lên lớn lớn chút xíu, đợi cho nó sôi nè quý vị. Đó, nó sôi nhẹ lên như vậy là được. Đó, rất là thơm quý vị. Bây giờ mình sẽ cho đường vào. Đường thì mình cho khoảng 1 muỗng lân thôi quý vị. Đó, lúc mà nó sôi lên gì nè, chúng ta hạ lửa nhỏ xuống xíu, và chúng ta sẽ cho mì căng của mình vào, hay còn gọi là ruột heo chay quý vị. Mì căng người ta có nhiều loại lắm. Đó, loại mì căng này nó giống như ruột heo chay á, mọi người hay còn gọi là ruột heo chay quý vị. Thì chúng ta sẽ để lửa nhỏ cho nó rút cái phần gia vị của mình đó, gia vị của mình mới cho vào á, cho nó rút vào cái phần mì căng này, nó vừa ăn nè quý vị. Để lửa nhỏ riu riu thôi, và đảo đều cho nó thấm hết vào cái mì căng của mình. Đó, khi mà nước nó cạn, nó rút vô mì căng của mình gì là được nè quý vị. Đó, để lửa nhỏ đó nha. Đó, rồi bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục chúng ta làm cái phần gỏi ha, cái phần salad, phần gỏi. Bây giờ mình băm hết cái phần cà chua nè, mình cắt nhỏ nè. Đó, cà chua cắt ra thành những cái miếng mỏng mỏng nè quý vị. Ngò gai thì mình cũng cắt nhỏ ra như vậy rồi. Cà chua thì 2 trái, tùy quý vị có thể thêm nữa. Nếu thích ăn cà chua thì chúng ta có thể thêm cà chua nữa. Mình thấy 2 trái là cũng vừa rồi. Rồi bây giờ mình sắp ra, mình lựa 3 cái miếng nha, 3-4 miếng gì đó quý vị. Mình thì mình để 3 miếng, mình sắp vô cái dĩa trước, 3 miếng để nguyên, rồi sau đó mình sắp cà chua. Thì trang trí này tùy quý vị nha, nhiều quý vị rất là khéo tay, trang trí rất là đẹp, thì mình chỉ để sơ sơ lên thôi, dòm cho nó được mắt thôi nha. Mình thì không khéo tay lắm nha quý vị. Đó, thì chúng ta để đều lên cái phần cà chua này lên. Sau đó thì salad. Đó, salad này thì mình sẽ cắt ra quý vị. Mình cái lá to to đó, mình cuộn lại gì nè, rồi mình cắt ra cho nó nhỏ nhỏ. Làm salad mà mình chỉ chừa 3 lá để mình lót cái dĩa thôi, còn như là mình phải cắt ra hết, cắt thành những miếng nhỏ nhỏ nè, mình trộn cho nó thấm đều. Nó rất là ngon quý vị. Salad bữa nay rất là tươi luôn. Đó, cứ cắt nhỏ ra hết nha quý vị, cắt nhỏ vừa như vậy là được. Chúng ta một lát đó, chúng ta trộn á, rất là đều. Rồi chắc để đây đi. Bây giờ mình sẽ chuẩn bị làm cái nước sốt. Cái nước sốt để mình trộn cái salad này á, quý vị cho mình giấm vào. Giấm này giấm ăn, hoặc là quý vị có thể sử dụng chanh hay hạnh cũng được. Mình ở đây mình sử dụng 4 muỗng giấm gạo quý vị. Nếu quý vị không sử dụng giấm thì có thể sử dụng chanh hoặc là trái hạnh hay trái tắc gì đó quý vị, tìm ở chỗ kêu. Rồi bên cạnh đó thì mình sẽ cho dầu mè vào, 2 muỗng dầu mè. Rồi tiếp theo là đường, mình cho 1 muỗng đường vào nha quý vị, hơn 1 muỗng đường, 1 muỗng dung đó quý vị, 1 muỗng dung á. Đó thì mình cho vào một lát mình phải nêm lại. Tiếp tục là cho khoảng 1 muỗng mè. Đó, lúc này quý vị nên nêm lại coi cái độ ngọt với độ chua nó được chưa nghe quý vị. Rồi mình cứ gia giảm, nếu thích chua nữa thì mình cho thêm xíu, còn thích ngọt thì cho thêm xíu. Rồi sau đó mình cũng cho tiêu vào luôn. Tiêu thì cho khoảng nửa muỗng thôi quý vị, cũng quậy đều lên luôn. Rồi tiếp theo là cho bột ngọt, muỗng nhỏ thôi, khoảng 1/4 muỗng bột ngọt rồi, muỗng canh này quý vị, và khoảng nửa muỗng muối. Rồi chúng ta cho như vậy, rồi chúng ta nêm lại coi nó vừa ăn của gia đình mình chưa. Đó là chúng ta sẽ quậy đều lên nha quý vị. Ta phải quậy lên và chúng ta phải nêm lại cho nó hợp với khẩu vị gia đình mình lúc này nè.
Đó, rất là ngon, nước rất là sệt, rất là ngon nữa quý vị, rất là vừa ăn rồi. Rồi bây giờ mình sẽ cắt cái phần mì căng ra. Mì căng làm rỗi này quý vị nên cắt những cái miếng nhỏ thôi quý vị. Đó, mình cắt thành những cái miếng, nói thật cắt miếng nhỏ càng ngon nha. Mình thì thích cắt gì nè, quý vị cắt mà để trang trí cho nó đẹp á thì nên cắt thành những cái miếng nhỏ thôi. Mì căng bữa nay chiên rất là ngon nè quý vị, vàng luôn, mà ở ngoài ướp thấm rất là đều gia vị luôn. Này món rỗi rất là hấp dẫn nha quý vị. Món này chúng ta có thể làm để đãi tiệc gia đình rồi cũng rất là ngon nè quý vị. Nhìn cái miếng mì căng này rất là hấp dẫn ha. Ở ngoài thì nó giòn giòn, trong nó mềm ha. Chút mình trộn chung với rỗi ăn là tuyệt vời luôn. Này có 3 cây mì căng. Cái này là các bạn làm một dĩa cho gia đình mình ăn là rất là vừa đó quý vị. Rồi bây giờ mình đã cắt xong mấy cái cây mì căng thì chúng ta cũng trộn cho nó đều ra nha, để cho nó dĩa cho nó đẹp mắt. Chúng ta để cho nó đều ra. Sau đó thì chúng ta sẽ khi nào chúng ta ăn á, chúng ta gần dọn cái ăn đó quý vị, thì chúng ta để cái nước sốt này vào, chúng ta chan cái nước sốt này vào, chứ gần ăn đó nha quý vị. Càng chúng ta dọn ra mâm rồi á, chúng ta đem cái ăn là chúng ta hãy chan cái phần nước sốt này lên nha quý vị, đừng có chan sớm quá nó sẽ không có ngon. Đó, nước sốt mình rất là hấp dẫn. Giờ các bạn chan lên nè, nó chua ngọt ha, có chút xíu dầu mè nữa, nó béo và nó thơm lắm quý vị. Nó chọn lên gì nè, các bạn có thể dùng đũa đảo nhẹ cũng được. Rồi như vậy là mình đã hoàn thành xong cái món mì căng trộn salad, hay còn gọi là một món gỏi chay rất là thơm ngon, mà kênh Món Ngon Mọi Ngày, xin lỗi quý vị, Món Ngon Tại Nhà đã giới thiệu cho quý vị. Cảm ơn tất cả quý vị đã ủng hộ kênh Món Ngon Tại Nhà trong thời gian qua. Nếu quý vị nào chưa đăng ký kênh Món Ngon Tại Nhà thì nhớ ấn đăng ký miễn phí để ủng hộ mình nha, để khi có clip nào mới nhất thì các bạn có thể là người xem đầu tiên. Đó, nếu các bạn nào thích ăn cay thì có thể cho vài miếng ớt lên nữa này các bạn, cũng rất là hấp dẫn nha. Đó, thì đây là cái thành phẩm của mình. Cái món này thì ăn chung với bún hay là cơm trắng gì đó cũng rất là ngon. Kết hợp với một số món khác thì chúng ta có thể là một trong những cái món chay chúng ta có thể đãi tiệc tại gia đình. Cảm ơn tất cả quý vị các bạn đã luôn ủng hộ kênh Món Ngon Tại Nhà. Xin chào và tạm biệt tất cả quý vị và các bạn.